Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh mình. Hôm nay mình sẽ cùng các bạn làm sketchy. Thì mình đã làm xong cục rồi. Mình đang bị ốm nên là giọng mới bị khàn. Đẹp luôn, nhưng mà nó chưa có được slow lên lắm. Nhưng mà mình đã làm được rồi. Thì bây giờ mình sẽ thêm một lớp cao su về sẽ cao chỉ nó. Đây là cao su thức trên. Mình sẽ các bạn là mình làm slime thành công. Mình biết là không thành công rồi, nhưng mà mình nghĩ mua hồ về đó mình hết tiền luôn nên là mình không có việc đấy. Đây là kem sữa đây bạn, kem sữa texture. Mình không có là mình định mua về làm slime mà thôi, mình để dành để mình làm sketchy rất là nhiều luôn. Mình sẽ bỏ một ít ra đây. Cái này nó rất là đặc luôn đấy. Đó luôn. Rồi giờ sẽ lấy đồ quấy, lấy ra mình lấy này. Có hai đồ quấy đó, mình sẽ dùng cái cây này. Này, lấy ra nha. Mình sẽ cho màu shop này không có. Mình sẽ cho màu xanh là cây là cho vụn nát ra. Thôi, đoạn này hơi giống làm slime các bạn. Mình thấy rất là giống lúc làm slime. Bôi tờ hai bạn. Nó chơi cái màu nó đẹp lắm. Rồi. Màu mình rất là nhiều. Nhìn được chưa nào các bạn? Này giống rồi đấy, giống nó sao cho màu nó kiểu nhàn nhạt nhưng ở ngoài rất là đẹp và đậm. Hay đâu, cái máy nhìn như muối ấy các bạn. Màu xanh này, ở ngoài rất là đẹp luôn.
và trông như nó kiểu sốt sáp đúng không các bạn, mình thấy thế. Và ở ngoài rất mộc rất là đẹp này các bạn. Cái gì đây? Có khí. Nhiều lần mình làm cứ rồi nhưng không thành công, mà lần này mình thành công các bạn.